Alo. Đang có 2 đối tượng lạng lách đánh võng trên đường Hưng Phụ Long. Rõ. Tôi vừa nhận được tin có một đôi lạng lách đánh võng ở đường Hưng Phụ Long. Hành động thôi. Yêu cầu 2 đối tượng kia dừng lại. Yêu cầu 2 xuống xe. Sao? Sao? 2 cậu lạng lách đánh võng vi phạm pháp luật rồi. Đường không phải của chúng mày. Bố mới thích lựa này. Giỏi thì hút bố mới đi nè. Yêu cầu 2 anh bình tĩnh. Sang lên sao tao. Chúng mày bị làm sao thế kiểu? Không à, tên người sắp và tên người nhện quá long quyền. Hai đứa nó bắn trọng thương người anh em này. Không có ngài là gì. Chúng còn thách thức ngài nữa. Chúng thách thức ra sao? Chúng nói ngài là thằng em chỉ biết núp sau bóng tối thôi. Sau đó người anh em này đã đứng lên bênh vực ngài nên mới bị chúng nó bắn trọng thương. Ngài phải đứng lên lấy lại công bằng cho bọn tôi. Người nhện, người sát lại là chúng mày. Đây là 2 viên kẹo đầu lâu. Tao đã luyện 9981 ngày. Nhân của chúng là trứng khủng long. Trên thế giới này chỉ có 2 viên thôi. Mày nhận lấy mỗi thằng viên. Ăn mà đi trả thù. Chúng ta sắp quản lý. Khu vực này khá phức tạp đấy. Iron Man sẽ phụ trách khu vực này. Bên tay trái đây. Có chuyện rồi, chúng ta phải đi thôi. Theo. Spider-Man, chạy ra. Khá lắm Iron Man. Tôi phải giết chúng mày. Còn một tên killer nữa, chúng ta phải tìm hắn. Đúng vậy. Iron Man. Đi chết đi. Iron Man, chúng ta thành công rồi. Lily, đi ra đây Lily. Lily. Cảnh sát Lily, đi thôi. Lily, chúng tôi tưởng cô đã. Rất may là có cái áo giáp này. Thôi, cứ về thôi.
chứ. Cả nhìn em nào. Uh-oh. Cả nhà đây, thắng được giáp tiếp. Okay. Cả nhìn này, em ném phát nữa nhá. Come on! Hurry up! I'm gonna pump you full of lead. Ui giời, tưởng vậy ca thế nào. Ca nhìn nào. Ca nhặt cái gì? Mày giỏi đấy. Come on! Oh? Này! What's the matter with you? Kém lắm. Mình giỏi vậy mình ném này. Này, rồi. Này, lên xem. Còn ném cho mà xem này. Nhìn nhá. Được rồi. Này, ném đây. Okay. Look at this dude. Well, you don't see that every day. Nhìn nhá. Nhìn nhá. Nhìn nhá. Thấy sao? Hả? Vớm à? Ăn may thôi. Nhìn thế này. Nhìn thế này. Shame on you. What a shame. Uh-oh. Ui dồi, tưởng thế nào? Đến lấy về đây. Ui. Đây lại cả. Mày nhìn này, ca ra ném mày nào. Look at this dude. Trúng rồi, trúng mặt đất rồi. Ôi, hai chúng mày còn ngon lắm. Thôi, chào nhá, hai con gà. Đại ca, nó chửi đại ca là con gà. What are you doing? Lấy súng đây. Im luôn. Là hai con gà. Đằng kia, mày bảo hai con gà. Con gà này. Đi lấy vũ khí di động ra đây. Anh lên. Ok đấy cả. I'm gonna pump you full of lead. Này, vũ khí di động đây. Kéo đây. I've got it. Ôi,
Hey! Mày sắp to bụng đấy. Gọi bác sĩ làm vừa đấy. What the hell is going on? Alo, tôi cần một bác sĩ ngay. Nhanh lên nhá. Dám bảo lại ca tao con cả. Sợ chưa? Không gọi bác sĩ. Mua nó đi. I got it! Hello doctor. Come here. Okay. Doctor. Come on! Oh my god! Bạn chúng mày lừa tao. Mày. Shame on you! What a shame! Chúng mày lừa tao. Voy a cantar esta canción. Mucho cariño de mi corazón. A la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción. Mucho cariño de mi corazón. A la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Mày chạy à? La casa del merengue. Mày chạy à? Y la casa de la bachata. Nhanh đấy. Música. Tiếp này bắt đầu. Lý đạt đấy. Ok này. Bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Mày đi kiểu bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Dám bảo lại ca tao con gà. Bắt đầu. Không gọi bác sĩ.
Oh my god, oh my god, oh my god! Ozzy, Ozzy, Ozzy! Come on! Hurry up! Oh, It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oh, pretty please. Ozzy, Ozzy, Ozzy! Okay. Hurry up! Bingo! Hey, you. Hey, Spider-Man. What happened? You. What a fox! It's my home. Go!
I got another one. Nope. Okay. I'm sorry. I am scared. I'm sorry. I'm sorry. Come on. Oh, okay. Yes? Hurry up! I'm so sorry. Hello. Go. I've got it! Một hai một hai một hai một hai một hai đứng lại đứng đằng sau quay đi đều bước một hai một hai một hai. Tay chân của cậu làm sai hết rồi. Đưa tay trái lên thẳng trước ngực, đằng sau đánh mạnh ra, giữ nguyên động tác như vậy, được chưa? Kỹ được. What are you doing? Trên đó sao lại dễ dàng như vậy được? Con lại sẽ sao? Chưa thấy killer chết dễ dàng như thế này bao giờ. Chắc chẳng có vấn đề gì ở đây rồi. Cái gì vậy? Cái gì đây? Chạy đâu mọi người? Chạy thôi. Nào đi về lấy súng, tiêu diệt con quái vật thôi. Người tôi bảo con lấy súng. Trong con chỉ còn 2 khẩu súng và 1 con dao thôi. Tất cả súng đã được bảo trì hết rồi. Lấy đi, không có thời gian đâu. Xuống đây, đi thôi. Cái sàn đi thôi, có gì dùng đấy. What? Mọi người, chia ra.
Tại sao lại nhiều quái vật như thế này? Gần mãi thế này không ổn. Ta phải cần tìm sự hỗ trợ. Xoay. Tấn công. Di chuyển nào.
Come on! Gobbledygook! What? Hey! Oh! Hey! Okay. Ha ha! Wow!